cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Chuyện ma hồn nhi lang thang, hành trình tìm lại mẹ. Đà Lạt về đêm, sương giăng kín lối, những cơn gió lạnh lẽo len lỏi qua từng con hẻm nhỏ. An đứng trước một căn biệt thự cũ nằm trên con dốc, nơi được đồn đại là có hồn ma của một đứa trẻ vẫn lang thang mỗi đêm. Tiếng gió rít qua khe cửa sổ vỡ nát, mang theo một âm thanh khe khẽ như tiếng ai đó đang thút thít. An hít một hơi thật sâu, bước qua cánh cổng sắt rỉ sét. Bên trong, không gian âm u và ẩm mốc. Ánh đèn pin của An lướt qua hành lang dài, chợt dừng lại trước một chiếc gương lớn. Đột nhiên, trong gương phản chiếu một bóng nhỏ, một bé gái với đôi mắt trống rỗng, khuôn mặt nhợt nhạt và chiếc váy trắng bám đầy bụi. Mẹ, mẹ ơi! Giọng nói yếu ớt vang lên ngay bên tai khiến An giật mình quay ngoắt lại, nhưng sau lưng chỉ là khoảng tối hun hút. Tim đập dồn dập, An quyết định đi sâu hơn vào căn nhà. Lối đi dẫn đến một căn phòng bị khóa trái. Khi An vừa chạm vào tay nắm cửa, cánh cửa đột ngột mở ra, để lộ một không gian bừa bộn với những tờ giấy cũ rách vương vãi trên sàn. Một bức ảnh ố vàng đập vào mắt An. Trong ảnh là một người phụ nữ ôm một bé gái, nhưng khuôn mặt người phụ nữ bị ai đó cào xước đến mức không còn nhận ra. Bỗng nhiên, không khí trong phòng trở nên lạnh buốt. Cánh cửa sau lưng An đóng sập lại, một bàn tay nhỏ lạnh ngắt bấu lấy cánh tay An. Khi quay lại, An đối diện với đôi mắt đầy oán hận của cô bé. Mẹ ở đâu? Cô bé hỏi, giọng nói méo mó như vọng lên từ một nơi xa xăm. An cứng người, cảm giác như có một sức mạnh vô hình đè chặt lồng ngực. Bức tường phía sau cô bé dần hiện lên những dòng chữ máu. Đừng tìm mẹ, mẹ đã bị lấy đi rồi. Căn nhà rung lên, tiếng khóc ai oán vang vọng khắp không gian. An nhận ra đứa trẻ này không chỉ tìm mẹ, mà còn đang cảnh báo cô về một thứ khác còn đáng sợ hơn. Gió rít mạnh ngoài cửa sổ, từng cơn lạnh buốt luồn qua khe cửa, mang theo tiếng thì thầm khó hiểu. An nhìn chằm chằm vào dòng chữ máu trên tường, tim đập loạn nhịp. Không khí trong phòng ngày càng trở nên nặng nề, như thể có thứ gì đó vô hình đang quan sát cô. Một tiếng cạch vang lên từ góc phòng. Chiếc ghế gỗ cũ kỹ chậm rãi lay động, phát ra âm thanh ken két rợn người. Ngay sau đó, một con búp bê cũ từ trên kệ sách rơi xuống sàn. Đôi mắt thủy tinh của nó xoay tròn hướng thẳng vào An. Bất giác cô lùi lại. Nhưng đúng lúc ấy, tấm gương lớn trong phòng bỗng dưng xuất hiện một vệt mờ, như có ai đó đang viết lên từ phía bên kia. Dòng chữ hiện rõ dưới ánh sáng nhợt nhạt. Mẹ không rời đi, mẹ bị giam giữ. Ngay sau đó, hình ảnh phản chiếu của An trong gương bắt đầu méo mó. Cô thấy chính mình, nhưng không còn là chính mình nữa. Phiên bản trong gương có đôi mắt sâu hoắm, làn da nhợt nhạt, đôi môi dì máu. Rồi từ phía sau, bóng dáng cô bé kia dần hiện ra. An hoảng loạn lùi lại, nhưng chân cô bỗng tê cứng. Một bàn tay lạnh ngắt vươn ra từ gương, bấu lấy vai cô. Hơi thở lạnh buốt phả vào gáy. Giọng nói non nớt nhưng u ám vang lên ngay bên tai. Đi đi, trước khi họ tìm thấy chị. Cả căn phòng bỗng rung chuyển dữ dội. Cánh cửa sổ bật tung, gió lạnh cuốn vào như một cơn lốc. Đèn pin của An vụt tắt, chỉ còn lại bóng tối bao trùm. Trong cơn hoảng loạn, cô nghe thấy tiếng bước chân dồn dập ngoài hành lang, nhưng đó không phải bước chân của một người. Nó vang lên loạn xạ, gấp gáp, như có nhiều thực thể vô hình đang lũ lượt kéo đến. Bất thình lình, cánh cửa phòng bật mở, để lộ một hành lang tối đen như nuốt chửng mọi ánh sáng. An đứng chết chân, tim như ngừng đập khi nhận ra có một cái bóng cao lớn đứng ngay cuối hành lang. Nó không phải người, và nó đang tiến lại gần. An cố kìm nén hơi thở dồn dập khi cái bóng cao lớn ở cuối hành lang từ từ tiến lại. Nó không có khuôn mặt, chỉ là một hình thù đen kịt, như thể đang nuốt trọn ánh sáng xung quanh. Mỗi bước chân của nó vang vọng, kéo theo âm thanh rợn người như xương khớp đang rạn vỡ. Không khí trở nên ngột ngạt. Căn nhà cũ như biến thành một chiếc hộp kín, chật hẹp và bị bóp nghẹt bởi sự hiện diện của thứ gì đó không thuộc về thế giới này. Bỗng nhiên, An cảm thấy lạnh buốt bên gáy. Một hơi thở nhẹ lướt qua, mang theo mùi ẩm mốc và tanh tưởi. Cô nhận ra có thứ gì đó đang đứng ngay sau lưng. Tim cô chợt thắt lại khi một giọng thì thầm vang lên sát bên tai. Chị cũng sẽ bị giam giữ, giống mẹ em. Không kịp suy nghĩ, An lao ra khỏi phòng, chạy thẳng xuống hành lang. Nhưng dù cô chạy bao xa, lối đi dường như dài vô tận. Những cánh cửa hai bên tự động mở ra để lộ những căn phòng tối tăm, nơi hàng loạt bóng người đang đứng lặng lẽ. Họ không có mắt,
chỉ có những hốc đen sâu hoắm đang nhìn chằm chằm vào cô. Cơn hoảng loạn dâng lên tột độ. An hét lớn, nhưng giọng cô bị nuốt chửng bởi khoảng không u ám. Rồi đột nhiên cô bị kéo giật ngược lại. Một bàn tay lạnh toát siết chặt cổ tay cô. Là cô bé Ma. Đôi mắt trống rỗng của bé gái nhìn xoáy vào cô. Nhưng lần này, An thấy rõ sự tuyệt vọng trong ánh mắt ấy. Cô bé không còn vẻ đáng sợ như trước mà trông như đang cầu cứu. Đi tìm mẹ em, trước khi quá muộn. Ngay lúc đó, cả căn nhà rung chuyển. Những tiếng gào thét đầy oán hận vang lên từ khắp nơi. Cái bóng cao lớn xuất hiện ngay phía sau An, giơ cánh tay dài ngoẵng về phía cô. Trước khi bóng tối kịp nuốt chửng cô, An bỗng cảm thấy một lực đẩy mạnh mẽ. Cô bé đã đẩy cô ra khỏi căn nhà. Ánh sáng chói lóa ập đến. An loạng choạng ngã xuống bậc thềm trước biệt thự, hơi thở đứt quãng. Khi cô quay lại nhìn, căn nhà vẫn đứng đó, nhưng tất cả cửa sổ đều tối đen như một hốc mắt rỗng. Bên trong, cô thấy bóng dáng cô bé đứng lặng lẽ, nhìn theo cô. Giọng nói non nớt lại vang lên trong đầu cô, lần này thật xa xăm, đừng quay lại, nếu chưa tìm thấy mẹ em. An ngã sõng xoài trên nền đất lạnh, tim đập loạn xạ. Cô thở dốc, cố trấn tĩnh bản thân sau những gì vừa chứng kiến. Căn biệt thự trước mặt vẫn đứng im lìm, nhưng bầu không khí xung quanh nó đã thay đổi, nặng nề hơn, tối tăm hơn, như thể vừa nuốt chửng một phần linh hồn cô. Bất giác, một tiếng cười khe khẽ vang lên từ đâu đó trong màn sương. An quay phát lại. Đường phố vắng lặng, không một bóng người. Nhưng cảm giác có ai đó đang quan sát cô vẫn bám giết không buông. Chợt, một tiếng tách vang lên ngay sau lưng. Cô giật mình quay lại. Một bức ảnh nằm chỏng chơ dưới chân cô. Đó chính là bức ảnh cũ trong căn phòng khi nãy, nhưng lần này gương mặt người phụ nữ đã rõ ràng. Một người phụ nữ mặc áo dài trắng, đôi mắt sâu hoắm, nhưng điều đáng sợ là khóe miệng bà ấy nhếch lên như đang cười. An run rẩy cầm lấy bức ảnh. Khi chạm vào, một cảm giác buốt lạnh chạy dọc sống lưng. Trong đầu cô vang lên những âm thanh lộn xộn, tiếng trẻ con khóc, tiếng gõ cửa liên hồi, rồi một giọng thì thầm khàn đặc. Đừng tìm, đừng tìm. An hất mạnh bức ảnh xuống đất, nhưng khi cô ngẩng lên, một hình bóng chập chờn phản chiếu trên ô kính cửa biệt thự. Là người phụ nữ trong bức ảnh, bà ta đang đứng ngay bên trong, nhìn thẳng vào cô. Chớp mắt một cái, hình ảnh đó biến mất. Nhưng An biết thứ kia vẫn còn ở đó, chờ đợi cô quay lại. Bất chợt, điện thoại cô rung lên. Màn hình hiện một tin nhắn không tên. Nếu muốn tìm mẹ nó, hãy đến Hồ Xuân Hương, nhưng đừng đi một mình. An nín thở. Bàn tay cô siết chặt lấy điện thoại. Có thứ gì đó còn đáng sợ hơn đang chờ cô phía trước. An đứng tần ngần bên bờ Hồ Xuân Hương. Màn sương dày đặc phủ kín mặt nước, khiến cảnh vật trở nên mờ ảo và lạnh lẽo lạ thường. Cô nhìn xung quanh, không có ai ngoài những hàng cây thông già đứng lặng lẽ như những bóng ma đang canh giữ bí mật của nơi này. Tiếng nước khẽ rào rạt. An cảm thấy gai ốc nổi lên khi nhận ra, giữa lòng hồ có một bóng trắng đang lơ lửng. Đó là một người phụ nữ mặc áo dài trắng, mái tóc dài xõa rũ, trôi bồng bềnh trên mặt nước. Bỗng nhiên, người phụ nữ ấy giật đầu lên, đôi mắt trắng dã nhìn chằm chằm vào An. Tim cô thắt lại. Trước khi kịp phản ứng, một tiếng cười khe khẽ vang lên ngay sát bên tai. Chị đến rồi. An giật mình quay ngoắt lại, không có ai. Nhưng khi nhìn xuống mặt nước, cô thấy rõ ràng hình ảnh của cô bé Ma đang đứng ngay sau lưng mình. Đột nhiên, mặt hồ chao đảo dữ dội. Từ dưới nước, hàng loạt bàn tay xanh xao vươn lên, cố bám lấy bất cứ thứ gì. Những tiếng rên rỉ vang vọng khắp không gian, nghe như tiếng ai đó đang gào khóc khóc trong tuyệt vọng. An hoảng hốt lùi lại, nhưng bàn chân cô chợt đông cứng. Cô bé Ma đang nắm lấy tay cô, đôi mắt trống rỗng đầy bi thương. Mẹ em, bị họ giữ lại dưới đó. Cô bé vừa dứt lời, một tiếng thét chói tai vang lên từ lòng hồ. Người phụ nữ áo dài trắng bỗng lao thẳng về phía An với tốc độ kinh hoàng. Ngay lúc đó, một lực vô hình kéo mạnh An ra sau. Khi cô ngã xuống đất, người phụ nữ kia biến mất trong làn nước, chỉ để lại những gợn sóng lăn tăn. Cô bé Ma siết chặt tay An, giọng nói nhỏ dần như sắp tan biến vào hư không. Họ không muốn mẹ em được tìm thấy. Làn sương càng lúc càng dày hơn, nuốt chửng lấy bóng dáng nhỏ bé của cô bé. Chỉ còn lại An, ngồi run rẩy bên hồ. An hít một hơi thật sâu, bàn tay lạnh toát, vẫn còn cảm giác như vừa bị ai đó siết chặt. Hồ Xuân Hương trước mặt lặng yên, nhưng cô biết rằng dưới lớp nước đen kịt kia đang ẩn chứa một bí mật kinh hoàng. Không thể bỏ cuộc, An nhắm mắt, lắng nghe tiếng gió rít qua hàng thông. Bỗng, một âm thanh lạ vang lên, tiếng chuông gió. Cô mở bừng mắt. Ngay giữa mặt hồ, một chiếc thuyền nhỏ xuất hiện từ bao giờ.
Ngồi trên đó là người phụ nữ áo dài trắng, nhưng lần này bà không lao đến như một oan hồn đầy oán hận nữa. Gương mặt bà tràn ngập bi thương, những giọt nước mắt trong suốt chảy dài trên gò má xanh xao. Cô bé ma bỗng xuất hiện bên cạnh An, đôi mắt ánh lên một tia hy vọng. Mẹ! Ngay lúc ấy, mặt nước hồ sôi trào dữ dội, những bóng đen vô định từ dưới đáy hồ trồi lên, vặn vẹo như muốn kéo người phụ nữ xuống. Bà hoảng loạn, cô vươn tay về phía cô bé. An biết mình phải làm gì. Cô hét lớn, hãy nắm lấy tay con bé. Trong khoảnh khắc ngắn ngủi, người phụ nữ đưa tay ra chạm vào con gái mình. Một luồng ánh sáng trắng bừng lên, phá tan màn sương dày đặc. Những bóng đen dưới nước gào thét trong đau đớn trước khi bị cuốn vào khoảng không vô tận. Làn nước trở lại tĩnh lặng. Người phụ nữ mỉm cười, ánh mắt dịu dàng như vừa được giải thoát. Cảm ơn con. Rồi bà dần tan biến vào không trung, mang theo linh hồn cô bé. Trước khi biến mất hoàn toàn, cô bé quay lại nhìn An. Đôi môi khẽ mấp máy. Chị là người duy nhất nghe thấy em, cảm ơn chị. Gió ngừng thổi. Mặt hồ phản chiếu bầu trời trong vắt, như chưa từng có chuyện gì xảy ra. An đứng lặng hồi lâu, lòng nhẹ nhõm nhưng cũng đầy tiếc nuối. Câu chuyện của hai mẹ con đã khép lại, nhưng cô biết những linh hồn lang thang nơi này vẫn còn nhiều lắm. Và có lẽ họ vẫn đang chờ một ai đó giúp họ tìm lại con đường về nhà.